đón bao y đạo tràng, quân y quy với bao thầy là thầy gần xa, là con y dâng trà ngát đi tòa y ở ngát đi tòa y hương gần xa cùng hòa là hòa theo điệu hát ấy ngân nga y rộn ràng là vui y xóm làng chiếu y tòa y ở chiếu y tòa y ở lòng mình ngài ban y dậu bà đức y hạnh chứ muôn vàn là vàn tình thương là thương y vô cùng an ni lạc y ơ an ni lạc chứ yêu y thương về chùa là chùa tôn ni kinh chứ dâng hương y thân cầu là dâng y anh linh sáng y cả y ơ sáng y cả y ơ đạo vàng con thỉnh cầu là ngài ban mưa phát chứ vô vàn là vàn niềm vui là vui ý vô cùng con đi niệm ý ơ con đi niệm chữ gì đường ý ơ giàu với bao niềm tha thiết chỉ nơi đây chúng con xin được kính dâng ý thầy cùng con à ơi à hữu rằng là cùng Phật tử cùng rằng là muôn nơi về ý vui là vui thăm chùa càng thắm thêm đạo và đời chứa than anh đạo người soi hân hoan chung câu ý hát lòng con chung câu ý hát ơ câu anh đạo sáng ý soi hân hoan chung câu ý hát lòng con chung câu ý hát ở câu anh đạo sáng ngời soi sáng soi anh đạo ngời soi rồi chiều nay lá khô rơi đây có người nhìn buồn lây gom nhớ thương xuôi tình
cô liêu âm thêm lòng kiếp nghèo. Tâm tư bâng khuâng ngày xưa ta đến đây, cũng vườn xưa chốn này nhặt hoa tím rụng cài lên áo. Có ai đâu ngờ hoa tím cả người thương. Thương xưa ơi, tìm đâu thấy kỷ niệm với một màu hoa tím. Còn lại đây những khung trời chờ vơ, tháng năm lòng ngóng chờ. Rồi từ đó những đêm buồn mang tới, thương nhớ khôn nguôi người xưa xa cách rồi. Ân tình suốt đời giấu trong lòng hoa tim, còn người đâu. Nhìn màu hoa ngỡ như em cười lúc mình vừa gặp nhau. Xuân vẫn qua đêm thời gian trôi, biết ai về chốn nào. Đâu đây dư hương ngày xưa ta luyến thương, ngước nhìn hoa tím rụng tình yêu hững hờ. Người xưa hỡi thấu cho nỗi lòng, hoa tím còn người đâu. Với một màu hoa tím, còn lại đây những khung trời chờ vơ, tháng năm lòng ngóng chờ. Rồi từ đó những đêm buồn mang tới, thương nhớ khôn nguôi người xưa xa cách rồi. Ân tình suốt đời giấu trong lòng hoa tim, còn người đâu. Nhìn màu hoa ngỡ như em cười lúc mình vừa gặp nhau. Xuân vẫn qua đêm thời gian trôi, biết ai về chốn nào. Đâu đây dư hương ngày xưa ta luyến thương, ngước nhìn hoa tím rụng tình yêu hững hờ. Người xưa hỡi thấu cho nỗi lòng, hoa tím còn người đâu. Tình yêu hững hờ người xưa hỡi thấu cho nỗi lòng, hoa tím còn người đâu. Tình yêu hững hờ người xưa hỡi thấu cho nỗi lòng, hoa tím còn người đâu.
một bài hát đạo, một bài hát đời rồi. Tiếp theo Sương xin hát một cái bài hát đạo tiếp. Hôm nay là ngày 10 rằm đúng không mọi người? Tai nghe tiếng tụng kinh tựa như tiếng nhạc, sâu thẳm tâm hồn mát rượi lòng ta. Thành tâm niệm Phật Di Đà, ngày rằm mồng một ta đi lễ chùa. Hôm nay Phật tử đi chùa, ai ơi nhớ trăng mồng một, ngày ý rằm ta đi. Ta đi thắp bi hương niệm Phật chữ Di Đà, mà để một mình tới nơi. Ta đi bày tỏ nỗi niềm ở nơi chốn tôn ni nghiêm. Ta đi bày tỏ nỗi niềm là nơi đấng linh thiêng. Bao nhiêu chúng sinh quỳ lạy Đức Phật từ bi. Nam mô A Di Đà Phật, mà để chúng con thắp y hương nguyện cầu cho muôn dân chồng con nỗi sầu, cho hết nỗi, để dâu muôn nơi nước mạnh dân giàu, cho hành phúc dài lâu. Dâng hương chúng con quỳ lạy Đức Phật tối linh. Dâng hương chúng con quỳ lạy, mà ở xưa nơi giữa nơi của thiền, quên đi hết mọi ưu phiền. Cầu mong bao nỗi, để dâu quên đi hết mọi yêu phiền. Được êm ấm bình yên. Hôm nay chúng con với cả lòng thành kính dâng hương hoa lễ bạc tâm thành, mà ở giữa nơi nơi của thiền, xin người phù hộ độ trì cho đất nước phồn vinh, non sông muôn thuở được thanh bình, cho đời mãi mãi bình yên.
người em phố hội, sông Thu Bồn con nước lững lờ trôi. Đường chùa cầu mưa buồn dâng ngập lối, rừng thông xanh mưa thân mướt bờ môi. Thương nhớ nhiều người em yêu xứ Quảng, làn môi hồng xuôi tóc xõa ngang vai, bờ mi không nhấp nhô thuyền cửa đại, sóng dạt dào vang vọng tiếng thông reo. Bao kỷ niệm ngày mình đến nhau, ước mơ chung đôi nhịp cầu, nào ngờ đâu tuổi thơ ép vào trang giấy, cuộc đời mộng mơ nhớ thương mùa phương nở, ngắn chia đôi bờ tôi đứng chờ ngẩn ngơ. Và em trắng mịn màng hơn cát biển, mắt em xanh như dòng nước Hàn Giang, tình ta đẹp như vầng trăng soi sáng, tên chúng mình lưu niệm ngũ hành sơn. Sông Thu Bồn con nước lững lờ trôi, đường chùa cầu mưa buồn dâng ngập lối, rừng thông xanh mưa thơm mướt bờ môi. Thương nhớ nhiều người tôi yêu xứ Quảng, làn môi hồng xuôi tóc xõa ngang vai, bờ mi không nhấp nhô thuyền cửa đại, sóng dạt dào vang vọng tiếng thông reo. Bao kỷ niệm ngày mình bên nhau, ước mơ chung đôi nhịp cầu, nào ngờ đâu tuổi thơ ép vào trang giấy, cuộc đời mộng mơ nhớ thương mùa phương nở, ngắm chia đôi bờ tôi đứng chờ ngẩn ngơ. Và em trắng mịn màng hơn cát biển, mắt em xanh như dòng nước Hàn Giang, tình ta đẹp như vầng trăng soi sáng, tên chúng mình lưu niệm ngũ hành sơn. Tình ta đẹp như vầng trăng soi sáng, tên chúng mình lưu niệm ngũ hành sơn.
mong đợi giờ đã phai phôi. Rồi bóng người em vẫn mờ xa. Năm xưa chúng mình vẫn thường đùa vui bên nhau. Em hay dỗi hờn bắt đền và hát em nghe. Những đêm trăng to dìu nhau về gót mòn lối nhỏ tròn ân tình. Chào nhau những lời thương nhớ đầy vơi. Em ơi còn đâu kỷ niệm ân tình mà nay ta đã xa rồi. Người đi một người đêm đêm trong ngóng tình em mịt mờ như mây như khói. Nhớ thương em hoài biết thua nào ơi. Anh ơi đâu còn ngày vui bên nhau. Xin ai chớ buồn chớ sầu tình đã chia đôi nơi. Gửi về em nhỏ ở phương nào, tâm tư hiếu mòn. Hỡi người em có thấu lòng ai. À, cái bài này hôm nay là bài đầu tiên hát, đầu tiên lần đầu tiên đúng không? Sư cũng không biết về cái bài này. Định mở cái bài sư vẫn hát cho, nhưng nó lại ra cái bài này mọi người nha. Em ơi đâu kỷ niệm ân tình mà nay ta đã xa rồi. Người đi một người đêm đêm trong ngóng tình em mịt mờ như mây như khói. Nhớ thương vơi đầy biết thua nào. Xin em chớ buồn chớ sầu tình đã chia đôi nơi. Trắng đêm nay tròn im tâm sự, gửi về em nhỏ ở phương nào, tâm tư hiếu mòn. Hỡi người có thấu lòng anh, tâm tư hiếu mòn. Hỡi người có thấu lòng anh.
Cái bài này 7 tháng rồi chưa không hát, hôm nay chưa hát lại xem có nhớ không? Đêm nay tôi ngồi lặng yên nghe anh kể chuyện xưa bao năm lắng trong tim. Tình mình từ thua tuổi đôi mươi mà ta chưa biết nên để lỡ duyên đời. Nghiêng nghiêng đôi nét mực xanh trong lưu bút ngày xưa anh đã viết tặng tôi. Mộng đời còn có đêm nay ta hò hẹn nhau đây ôn lại chuyện chúng mình. Đời anh đã bao năm gió sương gót chân in chiến trường, làm quen với đêm cay gió lộng với mưa khuya núi rừng. Đời tôi ngày ngày khi chiều chết trên đường phố, giọng ca nhịp đàn mang về tám hướng tâm tư. Dù xa nhau anh ơi, lòng ta luôn nhớ đợi vì chờ mong còn dài. Khuya nay anh đi rồi làm sao tôi ngăn được, thả vui đi cho chót đêm nay. Nhiều lần mình trắng bàn tay nhưng chuyện xa xưa ấy xin đừng nhắc hay buồn. Đôi ta không sống vì nhau khi kẻ ở người đi, thôi thương tiếc mà chi. Đường về ngõ tối hai nơi có vài gì sao ơi, đêm hò hẹn hết rồi. Thương tiếc mà chi.
đường về ngõ tối hai nơi có vài vì sao rơi đêm hò hẹn hết rồi. Đường về ngõ tối hai nơi có vài vì sao rơi đêm hò hẹn hết rồi. Từ nay đến 31 tháng 3, ưu đãi lãi suất 0%. Tâm hồn dạt sóng đi xa lênh đênh sông hồ để bến mong chờ từ bao năm qua sao đi đi mãi không lại con tim cho đây thương đây bao giờ không quên ai nhớ đi tìm trong giấc êm đềm tha thiết gọi tên chim xưa nhớ rừng như trời nhớ sao như mình nhớ nhau đêm nghe gió thương cho lá rụng sầu nghiêng nghiêng bóng đường đời muôn tên sông hồ lấp bến có một niềm tin bão la mây chiều câu ca muôn điều chẳng ngại đời chi chi một tình yêu có những cánh buồm chuyển bến quay về về với quê hương bao năm mong chờ giờ đã nêu bờ mừng huyền đôi mi mây răng răng lối cho chiều nay cây đa bên cũ con đò năm xưa sông nước lững lờ ca khúc mong chờ xin ghép vào thơ
cho lá rụng sầu nghiêng nghiêng bóng. Đường đời muôn tên, sông hồ lấp bến có một niềm tin. Bao la mây chiều, câu ca muôn điều, chẳng mặc hiểu chi chi một tình yêu. Có những cánh buồm chuyển bến quay về, về với quê hương. Bao năm mong chờ giờ đã neo bờ, mừng hoen đôi mi. Mây răng răng lối cho chiều nay mưa, cây đa bên cũ con đò năm xưa. Sông nước lững lờ ca khúc mong chờ, xin ghép vào thơ. Sông nước lững lờ ca khúc mong chờ, xin ghép vào thơ. Việc Phật Pháp thì nó cũng rất là có ý nghĩa. Nhưng hôm nay thì sư sẽ đổi đi một tí chút, thì chắc hẳn rằng là nó cũng rất là nhiều ý nghĩa hơn nha mọi người nha.
Đừng than đừng khóc biệt ly mẹ ơi, con đi tới đây gian khổ nhật rồi. Một căn buồng kín bằng mái bê tông, một ngọn điện sáng mong manh, trong lòng đắng cay con cam chịu. Mẹ ơi ở đây chúng con là thế, công ơn dưỡng nuôi con nào dám quên. Tình thương tạm gác vì quá mong manh, đừng sầu ly cách đôi phương, để lòng xót xa băng hoàng. Con đây si mê nên chuốc họa vào thân, đêm ngày con nhớ ăn năn, bây giờ con ân hận quá, sao đời con lắm gian truân, làm người thân mất vui. Mẹ ơi đừng khóc vì con, mẹ ơi mai đây cách xa quê nhà mến thương, dù cho buồn khổ mẹ cố quên con, đạo từ cao cả ghi sâu, nghĩa mẹ con nguyện đáp đền. Thành tâm quỳ kính ơn từ thân, ơn trên chứng minh con nguyện với tâm, từ nay thề sẽ không tới nơi đây, một lòng con dáng quyết tâm, từ giờ sẽ không đến nơi này. Chúng con ở đây khổ lắm, công ơn dưỡng nuôi con nào dám quên. Tình thương tạm gác vì quá mong manh, đừng sầu ly cách đôi phần, nghĩa mẹ con nguyện đáp đền. Con đây si mê nên chuốc họa vào thân, đêm ngày con những ăn năn, bây giờ con ân hận quá, sao đời con lắm gian truân, làm người thân mất vui. Cười lên đừng khóc vì con, mẹ ơi, con tuy cách xa quê nhà mến thương, dù cho buồn khổ mẹ cố quên con, đạo từ cao cả con ghi, nghĩa mẹ con để trong lòng. Thành tâm quỳ kính ơn từ thân, ơn trên chứng minh con nguyện với tâm, từ nay thề sẽ không tới nơi đây, một lòng con dáng quyết tâm, từ giờ sẽ không đến nơi này.
từ nay thề sẽ không tới nơi đây, một lòng con giang quyết tâm từ giờ sẽ không đến nơi này. Đến nơi này mọi người có biết là cái nơi nào không? Nó là một cái nơi bị giam giữ mọi người nhé. Thì sư đổi những cái ca từ trong này nó cũng rất là hợp lý đúng không mọi người? Từ cái câu là con đây si mê lên chuốc họa vào thân, bây giờ có những ăn năn vân vân. Thì sư mới chia sẻ cho tất cả mọi người rồi. Cái hạnh nguyện của Đức Quang Thế Âm, cái hạnh nguyện rất là lớn lao như thế nào mọi người biết không? Sư đã chia sẻ ở trên trang mạng rồi đó. Cái hạnh nguyện của Đức Quang Thế Âm là ngài nguyện làm những cái người con cái bắn hoa đấy. Để khi mà những cái người đàn ông người ta hay chơi hoa thì khi mà Đức Quang Âm đã thị hiện thành cái người con gái bán hoa này thì ngài thuyết pháp cũng như là ngài đại ý là ngài giáo dục cho tất cả những người đàn ông là không nên ăn chơi cũng như là sa đọa vân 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 vân, mà phải chung thủy với cái người vợ hiền của mình và một lòng thương yêu cũng như là gắn bó với một cái gia đình của mình thì mới được hạnh phúc đúng không mọi người. Thì cái hạnh nguyện của Đức Quang Thế Âm thì mọi người thấy được rất là lớn lao đúng không, rất là lớn lao. Thì sư cũng chia sẻ cho mọi người, sư có vào qua cái chốn đấy nó cũng không đáng là bao nhiêu, nhưng mà sư dù gì thì sư cũng đã hiểu đúng không mọi người. Nói chung là người ta nói là cái gì thì nó cũng có cái giá của nó đúng không mọi người. Dù sao thì sư cũng tức là thứ nhất là mình khôn hơn, mình biết được hơn, thứ hai nữa là mình hiểu được con người và xã hội mọi người nhé, mình hiểu được con người và xã hội rất là nhiều. Sư tạm biệt tất cả mọi người, sư sẽ chia sẻ cái video này cũng như là để tải lên trang mạng cho tất cả mọi người nghe vừa đạo vừa đời nhé mọi người. Tạm biệt tất cả mọi người.